Bờ sông Xích Bích, sương mù giăng đặc, gió bấc rít ngược, trận thủy chiến định thiên hạ chỉ còn đợi lửa. Giữa mịt mù khói trận, một bóng áo vải đứng yên, quạt lông khép hờ, mắt ngẩng nhìn trời, như đang đợi một điều không ai thấy được. Theo Tam Quốc diễn nghĩa, chứ không có trong chính sử, câu chuyện mượn gió đông đã được truyền kể suốt hàng trăm năm. Người không gọi được gió, người chỉ dựng sẵn cánh buồm. Khi gió xoay, một que lửa bỗng thành đại hỏa thiêu rực cả đại quân Tào Tháo. Nhưng điều quan trọng hơn, không phải ở chỗ mượn gió đông là có thật hay truyền thuyết, mà là vì sao thiên hạ kể mãi, và tại sao mỗi lần kể, tên Gia Cát Lượng lại sáng như đuốc trong đêm tối. Hãy cùng ngồi xuống để nghe trận gió năm xưa kéo về giữa đời này và tìm ra minh triết thuận thiên nhi hành. Không chỉ để hiểu Khổng Minh mà để soi chính con đường mình đang đi, và để biết khi nào chờ, khi nào phát, để một đốm lửa nhỏ cũng xoay được cục diện lớn. Đêm đến, trên sông Trường Giang gió bấc rít ngược, cờ trận Tào quân quấn lấy cột buồm, liên hoàn thuyền xếp dày, lửa không sao bén. Từ bờ xa, Gia Cát Lượng nhìn mặt nước đen như đang đặt từng quân cờ vô hình xuống lòng sông. Đêm tối, gió ngược, lửa ngủ yên. Chỉ cần một sai khắc, sông sẽ hóa thành mồ chôn cả hai bên. Hỏa công nếu thiêu sai hướng sẽ thành tự đốt quân mình. Thời cơ nếu đánh sai khoảnh khắc sẽ mất cả cục diện. Trong thực địa Xích Bích, sông rộng, gió khô, liên hoàn thuyền của Tào Tháo bị xích lại để giảm say sóng. Nhưng chính dây xích ấy biến đổi hình thành đường dẫn hỏa. Bởi vậy, mồi lửa có thể ít, song điểm châm phải trúng hướng gió và nhịp chiều. Chệch một khắc, hỏa công phản ngược, thiêu cả thuyền ta. Đây là mưu hỏa đặt trên mưu địa, địa thế quyết định ngưỡng rủi ro, không chỉ sức lửa. Theo Tam Quốc diễn nghĩa, đêm ấy Khổng Minh dựng đàn tế gió, tính giờ khắc thiên văn. Canh ba, gió xoay. Ngọn lửa nhỏ từ thuyền châm rực sáng, lan qua dây xích nối hàng trăm chiến hạm, biến cả mặt sông thành một biển đỏ. Đại quân Tào hoảng loạn cắt xích tháo chạy, bị liên quân truy sát tan rã. Xích Bích từ đó trở thành bước ngoặt xoay cả thiên hạ. Chính sử Sang Ngô Si, Trần Thọ chú Bùi Tùng Chi chép rằng Chu Du làm đô đốc liên quân, Hoàng Cái hiến kế và trực tiếp thực thi thuyền hỏa. Việc cầu gió hay mượn gió đông không thấy trong sử. Bởi vậy, khi kể theo diễn nghĩa để khơi minh triết, ta vẫn cần đứng trên nền chính sử để giữ trọn mạch chân thực của cuộc chiến. Sử còn chép Hoàng Cái gửi thư xin hàng để đánh lừa Tào Tháo, dùng thuyền chở lau sậy, củi dầu áp sát rồi phóng hỏa. Sau đó quân tinh nhuệ theo thuyền nhỏ rút về. Đây là mũi ngụy hàng hỏa công có thực trong sử, tạo cú đánh kép, địch lơ là cảnh giác, hỏa khí bùng đúng lúc gió thuận. Sử chính không chép chuyện cầu gió, nhưng đại thắng Xích Bích là thực. Đại quân Tào Đông mà yếu thủy chiến, phần lớn quân phương Bắc chưa thuần sông nước, thuyền xích để giảm say sóng vô tình làm dây dẫn cháy. Khi rút lui, bệnh dịch và thủy thổ bất hợp khiến tổn thất nối dài, sử có ghi. Thế thua vì vậy tích tụ từ người và hậu cần, rồi mới bùng nổ ở một đốm lửa. Lịch sử đã chứng, thắng không chỉ nhờ sức binh, mà nhờ ai biết chờ đúng gió, ai biết dồn thế, ai biết một que lửa đủ để định phân thắng bại. Nhìn lại, đây không chỉ là mưu kế, mà là bức tranh tổng hợp của trí, nhẫn, thế. Trí để đọc thiên văn và binh pháp, nhẫn để không vội châm lửa khi gió chưa xoay, thế để buộc quân địch phải đứng đúng vị trí chờ lửa tới. Khổng Minh bằng sự tĩnh lặng của mình đã xoay chuyển một cục diện tưởng không thể cứu. Trong truyền thống Khổng Minh học, tĩnh tại hữu vi không phải đứng yên mà là đặt thiên, địa, nhân vào đúng vị trí rồi để thế tự chạy. Công đến nhường công cho thời thế người thi hành, giữ tâm bất tranh. Chính khí ấy khiến cái tên Gia Cát Lượng sống lâu trong sử tâm hơn là sử sách. Không cần xưng mà ai cũng biết đang đứng ở đâu trong cục diện. Qua khỏi bức tranh sự kiện, giờ hãy cùng bước vào minh triết ẩn tàng của mượn gió đông, nơi mưu không chỉ là kế mà là hơi thở hòa với trời đất. Không ai có thể gọi gió, chỉ có thể dựng đúng cánh buồm, chỉ có thể đợi đúng giờ khắc. Minh triết của Gia Cát Lượng nằm ở đó, không cưỡng, không nóng, không vội làm cho xong. Mọi chuẩn bị, từ thuyền, dầu, dây xích, mồi lửa đều đã sẵn, nhưng một que lửa không bao giờ được châm trước khi gió tới. Đây là bản lĩnh của người cầm quân lớn.
biết nhìn trời, biết tích thế, biết nhẫn khi lòng nóng nhất, biết phát khi khoảnh khắc đến và biết thu khi thế đã chín. Quan, nhìn mây, đo gió, lắng nghe cả hơi thở của sông nước. Tích, sắp sẵn mọi thứ để khi thời đến, không phải vội. Nhẫn, giữ binh, giữ khí để không đốt cháy chính mình khi gió chưa thuận. Phát, đúng khoảnh khắc, một đốm lửa biến thành lửa trời. Thu, khóa thế, giảm tổn thất, chặn đường lui của địch và dọn đường cho cục diện mới. Đây không chỉ là mưu mà là khí. Khí ấy khiến địch chưa thấy lửa đã sợ, khiến vạn quân đang ào ạt cũng phải dừng lại một nhịp. Khí ấy không đến từ quát tháo hay phô trương, mà đến từ tĩnh lặng, sâu đến mức trời, đất, người cùng nhập một mạch. Khổng Minh đã không tạo ra gió đông, ông chỉ biết nó sẽ đến và kiên định đứng yên cho đến khi gió về. Đó là thuận thiên nhi hành, không đối kháng tự nhiên, không cưỡng ép cục diện và không bỏ lỡ khoảnh khắc thời cơ mở cửa. Nếu đêm ấy gió không về, mưu hỏa sẽ không thiêu bừa. Ông sẽ giữ binh, rút lui, bảo toàn lực lượng để chờ một gió khác. Đó mới là bản lĩnh, thắng cũng không kiêu, bỏ cũng không sợ, cục diện luôn còn đường sống. Đỉnh cao của mưu lược không phải ở chỗ hạ địch, mà ở chỗ giữ được người, giữ được cơ hội nối dài cho trận sau. Mưu ấy mới thật sự là mưu dài hơi, đặt một nước cờ hôm nay để 10 năm sau vẫn còn thế mà đi. Cục diện xích bích, bởi vậy, không chỉ là một trận thắng, nó là bài học về cách con người hòa mình vào dòng chảy lớn để việc nhỏ hóa thành việc lớn, mà không một giọt sức nào đổ ra uổng phí. Xích bích đã lùi xa hơn 1000 năm, nhưng gió đông ấy vẫn còn thổi trong đời mỗi người hôm nay. Có khi ta cũng đang đứng trước một liên hoàn thuyền trong đời mình, công việc chồng chất, mối quan hệ rối, chỉ chờ một đốm lửa để bùng nổ. Nhưng đốm lửa ấy phải đến đúng lúc. Nếu đốt sớm, ta sẽ tự thiêu mình. Nếu để muộn, cơ hội đã trôi qua. Minh triết của Gia Cát Lượng dạy ta rằng không phải lúc nào cố sức cũng thành, mà thành khi trời, đất, người cùng chung một nhịp. Khi gió chưa thuận, hãy tích mồi, học một chữ mới, tập một thói quen, rèn một phần sức bền. Chuẩn bị để khoảnh khắc đến, bạn chỉ cần một bước mà cả cục diện đổi màu. Đời sống hiện đại cũng vậy, không phải lúc nào ta cũng cần húc đầu vào gió ngược. Có lúc cần lùi một bước, nhìn lại dòng chảy, nghe xem gió đang thổi về đâu. Đó không phải yếu đuối mà là biết giữ sức cho trận gió đúng. Khi gió đến, hãy châm lửa dứt khoát, bỏ chần chừ, bỏ sợ hãi vì cơ hội đến không hai lần. Một khi khoảnh khắc đã mở, hãy hành động toàn tâm để không hối tiếc về sau. Và nếu gió không đến, đừng tự trách, đừng đốt bừa để chỉ còn tro tàn. Hãy giữ mồi, giữ người, giữ thế, bởi cục diện lớn không định bằng một ngày, mà bằng cả một đời bền trí. Ngẫm kỹ, câu chuyện mượn gió đông không chỉ là một trận mưu, mà là một tấm gương soi cách sống, không đối kháng tự nhiên, không cưỡng ép cục diện, mà đứng đúng chỗ, đợi đúng thời, để khi gió nổi lên, việc nhỏ cũng thành việc lớn, mà lòng người vẫn an tĩnh. Ngẫm đã đủ, tro lửa xích bích đã nguội nhưng hơi ấm vẫn còn trong tay. Giờ là lúc khép lại câu chuyện và để mỗi người tự hỏi, cơn gió nào đang đến trong đời mình. Khổng Minh không tạo ra gió đông, ông chỉ biết nó sẽ đến và chuẩn bị sẵn mồi lửa. Đó là minh triết thuận thiên nhi hành, không đối kháng tự nhiên, không cưỡng ép cục diện, và nắm chắc khoảnh khắc thời cơ mở cửa. Một que lửa đúng lúc có thể xoay cả cục diện thiên hạ. Một quyết định đúng lúc cũng có thể xoay cả vận mệnh một đời người. Vậy, bạn nghĩ sao về mượn gió đông? Theo bạn, đây là một giai thoại truyền tụng hay là sự thật có thể đã xảy ra? Và trong đời mình, bạn đã từng mượn gió, chờ đúng thời để xoay chuyển cục diện chưa? Hay bạn vẫn đang gắng sức giữa cơn gió ngược? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận. Chính câu chuyện của bạn sẽ giúp người khác học cách đợi gió, châm lửa, xoay cục diện đời mình. Nếu bạn muốn tiếp tục ngẫm sâu về minh triết của Khổng Minh, hãy xem video Không thành kế, nghệ thuật vô vi trong binh pháp, tĩnh mà xoay cục thế ngay sau đây, để thấy một trận không kém phần nghẹt thở, khi một cây quạt lông giữa thành trống cũng đủ làm vạn quân dừng bước. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn
đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.